nay cô đem xuống cho mấy cái gô nghe cả nhà. Đây cô đem xuống cho mấy cái gô với làm lẩu thái nữa, lại ra với cô Dượng với cha mới về chơi nữa, cái cha nội mới về chơi. Lẩu thái cả nhà, lẩu thái nấu với cá điêu hồng. Cá cô nuôi nha. Hôm nay lâu rồi cô không chiến, bữa nay bắt đầu chiến bữa cả nhà ơi. Mày chiến bữa đi.